Hi, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ ra clip và những thể loại chơi lam nha. Lam hướng nhất chính là chơi lam không dẻo mà lại nó là dẻo nhất. Ê mày, ta nói cho tụi bay nghe, lam tao dẻo lắm á. Đâu, bây giờ mày thử mày kéo cho tao coi coi. Ok, đừng từng phút. Tao lấy cho mày, tao kéo cho mày xem nha. Đã hơn. Thì tao chơi lam tao không có thích kéo mà tao thích nhầu gì nè, chúa đã. Các bạn ơi, bây giờ tới thể loại làm không thơm mà lại nói là thơm. Ê tụi bay, tao nói thiệt có lam của tao dẻo thơm lắm á. Tụi bay tụi bay khinh tao đúng không? Tao hửi cho tụi bay xem. Nó thơm. Thể loại thứ ba đó chính là chơi lam hoặc sữa dơn. Ấy nãy ghê quá à. Đụng được không? Được chứ sao không ba? Đụng được không? Được. Đụng không đụng, đụng không đụng, đụng không đụng, đụng không đụng. Tại sai hả má? Đụng đi không sao hết á. Đụng được hả? Đụng đi không sao hết ba ơi. Ghê quá à. Đụng đi không có chết đâu lo. Đã không? Nhưng mà tao sợ giơ tay quá mày ơi. Mày điên hả? Mày chơi lam mày sợ giơ tay. Đợi tao một chút, tao sẽ đây. Gì vậy? Nước rửa tay hả? Thank you mày nhé. Đây để tao chỉ cho. Đầu tiên mày xịt một giọt lên vậy nè. Thơm quá vậy. Mày chà đi, hồi nó thơm lắm á. Đã. Ôi đã quá. Bye bye các bạn. Mai mốt mình có những thể loại gì tiếp mình sẽ giới thiệu cho nha. Bye bye.